Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Có những công thức bánh đó, mình chỉ dùng lòng đỏ thôi hoặc là lòng trắng thôi. Thì những cái công thức này khi mà mình làm nó sẽ dư ra lòng đỏ hoặc là lòng trắng. Thì hôm nay Diễm chia sẻ hai cái công thức để mình có thể tận dụng cái lòng trắng dư ra. Hai cái công thức này thì rất là đơn giản. Một công thức là giống như là lòng trắng trứng đánh dưới đường để mình trang trí nhân dịp Noel nè. Và công thức thứ hai là bánh lưỡi mèo giòn rụm rất là thơm luôn. Thì bây giờ đầu tiên mình sẽ vào bếp làm công thức bánh lưỡi mèo với Diễm nha. Ở đây Diễm có 100g bơ, cái này là bơ lạc và không có muối. Thì bơ này Diễm lấy ngay từ trong tủ lạnh ra, vì vậy nó cứng. Diễm cho vào trong lò vi sóng đó, Diễm bật lên 40 giây. Còn nếu mà mình không có lò vi sóng thì mình cứ để nó mềm ở nhiệt độ phòng là được. Đó, Diễm bật thì nó chảy ra như vậy nè. Bây giờ mình sẽ cho bơ này vào một cái tô to to chút nha. Tiếp theo Diễm có 100g đường bột. Nếu mà mình không có đường bột thì mình cứ dùng đường cát nhuyễn không sao hết. Đường bột thì Diễm dùng hiệu này. Tại vì cái lượng đường nó cũng nhiều đó. Và bơ mình dùng đường bột thì Diễm thấy đánh nó dễ tan hơn. Bật máy lên đầu tiên mình sẽ để cái tốc độ nhỏ thôi nha. Diễm để số 1. Rồi mình đánh cho khi mình thấy là đường bột nó thấm vào bơ thì lúc này mình tăng máy lên cái tốc độ cao. Diễm để số 5 luôn. Và mình đánh cho tới khi mà mình thấy bơ và đường nó chuyển sang cái màu vàng nhạt như vậy. Nó bông, nó xốp và nó mềm ha. Như vậy là được. Diễm lấy cái cây phết bột đó, mình tém bơ lại cho nó gọn. Có những phần bơ nó văng lên trên cái thau đó. Mình tém xuống. Rồi Diễm cho vào đây 100g lòng trắng trứng. Lòng trắng trứng mình để nhiệt độ phòng hay lạnh đều được. 100g thì nó khoảng gần 3 cái lòng trắng trứng đó. Rồi mình bật máy lên, mình để tốc độ trung bình ha. Diễm để số 3, máy Diễm có 5 số. Và bây giờ mình đánh theo một chiều thiệt là đều, cho lòng trắng nó hòa đều vào cái hỗn hợp bơ và đường. Mình đánh thời gian khoảng chừng 1 phút rồi nha, không cần đánh lâu. Mình thấy nó vừa đều là được. Mình dùng đường bột thì rất là ít bị tách bơ. Rồi Diễm cũng lấy cái cây phết bột đó, Diễm tém lại cho nó gọn. Để cho bánh nó thơm hơn, Diễm cho thêm 10g bột sữa. Nếu không có thì mình bỏ qua nha. Bột sữa thì Diễm dùng hiệu này, hoặc là mình dùng bột sữa cho em bé trên 1 tuổi uống cũng được. Diễm cho thêm vào đây 1g muối cho cái bánh nó đậm đà hơn. 120g bột mì đa dụng, thì bột mì đa dụng Diễm dùng hiệu này. Cái hàm lượng protein của nó là 12,1%. Mình dùng bột mì số 11 hoặc là bột bánh cũng được luôn, là bột mì số 8 đó. Rồi mình bật máy lên, mình để tốc độ trung bình nha. Và mình đánh cho bột nó đều với lại bơ, đường và trứng. Không cần đánh lâu nha, thời gian khoảng chừng 30 cho tới 45 giây à. Khi mình thấy bột thấm đều hết thì mình ngưng máy thôi. Mình cũng tém bột lại cho gọn ha. Cái hỗn hợp bột này sau khi mà mình đánh xong nó sẽ đặc, nhưng mà nó vẫn có một cái độ mềm chứ không phải thiệt là chắc cứng nha. Rồi bây giờ tùy mình thích cái hỗn hợp bột này đó, Diễm chia nó ra làm 2 phần bằng nhau. Thì cái tô này đó Diễm cân ra là 200g. 200g bột này đó thì bây giờ Diễm sẽ pha bột cacao vô để làm bánh lưỡi mèo giống như vị sô cô la vậy đó. Mình cần ở đây là 2g, là 1 muỗng cà phê thiệt đầy ha. Hiệu Diễm dùng là hiệu này. Rồi mình trộn cho bột cacao nó đều với lại cái hỗn hợp bột là được. Cứ khuấy thoải mái không sao hết. Rồi mình để sang một bên. Cái phần bột còn lại đó thì Diễm sẽ cho mùi vani. Thì mình có bột kem trứng, bột custard thì mình cho 3g. Còn nếu mà mình không có thì mình cứ cho bột vani vào, không sao hết ha. Rồi mình cũng trộn lên cho nó đều nha. Cái bột kem trứng này thì nó thơm, đồng thời nó cũng giúp cái bánh có cái màu vàng đẹp hơn. Mình lấy cái túi bất bông kem đó, mình cho bột vào để mình tạo hình cho nó dễ. Mỗi loại bột thì mình cho một túi riêng ha. Và mình bóp như vậy nè, tránh cho nó bị cái bọng khí, thì khi mà mình bóp cái bánh nó giống như nó bị đứt khúc, không có đẹp. Rồi mình túm cái bịch lại thôi. Thì mình thích cái bánh nó to hay nhỏ thì mình cắt cái lỗ này nè. Diễm thì Diễm cắt nó khoảng hơn 1 cm
Tại vì khi mà mình nặn một đường xong mình nướng cái bánh nó chảy ra nó sẽ bự hơn nữa. Diễm lấy một ít bột đó, Diễm cho 4 góc của cái vỉ nướng, rồi mình để cái tờ giấy nướng bánh lên trên, nó không bị xê dịch khi mà mình nặn cái bánh. Khi nặn bánh á, thì mình cứ nhẹ nhàng ha, mình bóp cái bột ra. Chiều dài thì cũng tùy mình thích thôi. Diễm làm khoảng cỡ 6-7 cm á, và mình nên chừa cái khoảng cách giữa hai cái bánh ha, tại vì khi mà mình nướng á, cái bơ nó chảy ra thì cái bánh nó sẽ bè ra hơn. Lò nướng á, thì mình đi làm nóng trước, lò nướng nóng đủ mình mới cho bánh vào mình nướng nha. Diễm để bánh ở rãnh giữa của lò và mình nướng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian từ 12 cho tới 15 phút với cái kích thước bánh là như vậy. Sau 10 phút á, mình nên canh ha, mình thích bánh giòn rụm á, thì mình nướng cho cái rìa bánh nó thiệt vàng, còn nếu mà mình thích nó giòn mình nó xốp xốp á, thì mình nướng cho nó vừa đủ thôi. Cái này là mình Diễm nướng là giòn rụm luôn đó, vì vậy mình thấy cái rìa bánh nó rất là vàng nè. Và lấy bánh ra đó, mình sẽ lấy bánh ra liền để trên cái rắc như vậy. Tại nếu mà mình để trên cái dĩ nướng nó bị động hơi đó thì nó sẽ làm cho bánh bị mềm. Nướng xong cái đợt này thì Diễm nướng tiếp cái đợt bánh vị sô-cô-la. Mình cũng nặn ra y chang như là cái bánh vị vani vậy thôi. Còn nếu mà mình thích trà xanh thì mình cũng cho khoảng 2-3 gram bột trà xanh vào. Rồi mình cũng mang mình đi nướng ha. Mình để bánh ở rãnh giữa của lò luôn. Và thời gian nướng thì cũng giống như là cái bánh vị vani. Bánh vị vani á, Diễm nướng 14 phút, Diễm thấy nó vàng. Bánh này Diễm nướng thử 12 phút, để tí xíu nữa Diễm bẻ cái bánh cho mình xem. Bánh chín rồi thì mình cũng lấy ra, mình để lên cái dĩ như vậy nha. Cho bánh nó nguội là mình có thể ăn được. Mình xem ở đây ha, bánh rất là đẹp và giòn rụm luôn. Để Diễm lấy một cái, Diễm quay gần cho mình xem. Cái rìa bánh nó vàng thôi, nhưng mà bên dưới cái đế bánh nó không có bị vàng hay bị khét đâu nha. Mình bẻ ra mình nghe nè. Đó, giòn chắc lắm, ăn tan trong miệng. Còn cái bánh này thì Diễm nướng ít hơn đó, 12 phút. Thì lúc mà mình bẻ nó cũng giòn, nhưng mà nó không kiểu như giòn rụm giòn chắc như là cái bánh vị vani. Rồi bây giờ mình đi làm công thức thứ hai là kẹo đường hay là bánh cookie lòng trắng trứng. Diễm cũng không biết dịch ra tiếng Việt làm sao cho nó chính xác ha. Mình cần ở đây là 120g lòng trắng trứng, thì nếu mà tính trứng là khoảng 3 cái lòng trắng trứng gà thiệt là to. Và mình lấy cái thau nhôm này nha, để mình cho lên bếp mình làm cho nó nóng. Diễm cho vào đây 150g đường cát nhuyễn ha, cho nó dễ tan. Bắt sẵn một cái nồi nước lên bếp đó, và mình đợi cho cái nồi nước nó sôi sủi tăm như vậy. Đừng có sôi sùng sục nha. Rồi mình lấy cái thau lòng trắng trứng đó mình cho lên trên, mình để nước làm sao nó không có chạm vào cái thau trứng nha. Mình khuấy thật là đều cho đường nó tan trong cái lòng trắng trứng. Như vậy khi mà mình đánh cái lòng trắng trứng nó sẽ ổn định hơn. Thỉnh thoảng đó mình dỡ cái nồi lên, nếu mà mình thấy nước sôi quá thì mình hạ xuống nha, không có nên để cho nước nó sôi sùng sục. Tại nước sôi mà cái nồi nóng quá thì lòng trắng trứng nó chín mình làm không có được. Lâu lâu mình cũng để cái ngón tay mình vào mình kiểm tra, mình thấy nó ấm ha, hoặc nóng là mình lấy ra là vừa đủ. Nhưng mà Diễm lưu ý là cái đường nó phải tan, thì thời gian rất là nhanh, Diễm làm cái này chừng phút rưỡi à. Đó, Diễm thấy nóng rồi thì mình nhắc ra khỏi bếp và mình tiếp tục mình khuấy tí xíu nha. Nếu mà mình có cái đồ đo nhiệt độ thì nhiệt độ chuẩn là từ 50 cho tới 60 độ, không có qua 60 độ ha, lúc đó lòng trắng trứng bắt đầu nó chín đó. Diễm cho lòng trắng ra một cái tô to chút nha, tại khi mình đánh nó sẽ bong lên rất là nhiều. Và mình cứ bật máy lên, mình để cái tốc độ cao, mình đánh cho tới khi nào mình thấy cái lòng trắng trứng nó bong đặc là được. Thì Diễm cũng có thử đánh mà mình không cần làm nóng cái lòng trắng trứng trước thì cái đường nó rất là khó tan. Và đường nó không tan thì khi mà mình hơ cái lòng trắng trứng thì trong lò nướng đường nó chảy ra làm mất cái nét của cái kẹo hoặc là cái bánh cookies ha. Đó, mình đánh mình thấy nó tạo vân như vậy. Thời gian thì khoảng chừng 3 cho tới 5 phút. Mình dỡ lên, mình thấy cái chớp nó đứng như vậy, nó không có ngoặt xuống là được. Và mình thấy rất là mịn luôn. Tùy mình thích tạo hình như thế nào thì hôm nay Diễm tạo hình thành cây thông Noel đó. Vì vậy Diễm sẽ chia ra làm 3 chén. Chén đầu tiên Diễm dùng cái màu xanh này là Diễm cân 50g ha.
Cái màu xanh này là màu xanh lá cây đó, nó nhạt. Mình lấy chừng một chút thôi, rồi mình pha, mình khuấy đều ra. Mình cứ khuấy thoải mái, không có sao hết. Khi mà mình thấy cái màu xanh nó tan đều là được. Và nó phải mịn như vậy ha, thì khi mà mình nặn ra nó mới đẹp. Sau khi khuấy xong thì mình cho liền vào trong cái túi bóc bông kem nha. Mình đừng có đợi để ở ngoài thì nó bị cứng lại đó. Đó, rồi mình cột hoặc là mình kẹp lại, mình để sang một bên. Rồi mình đi pha cái chén màu thứ hai. Thì Diễm cũng cân ra đây là 50g ha. Và Diễm dùng cái màu này, cái màu xanh này giống như xanh riêu, nó đậm hơn tí xíu. Khi pha màu á, mình cũng pha lợt lợt thôi. Mình pha đậm quá thì nhiều khi mình ăn á, mình thấy nó hơi giống như nó không có được tự nhiên lắm. Đó, trộn xong mình cũng cho vô túi và mình kẹp lại. Và màu trắng ở đây cũng là 50g và Diễm cũng khuấy nha. Diễm lưu ý là mình phải khuấy cho nó mềm và nó mịn trở lại, thì khi mà mình nặn ra nó mới đẹp. Chứ mà mình để cái lòng trắng đợi tí xíu là nó bị khô, nó cứng à. Do mình làm ở nhà không có nhiều dụng cụ đó, thì mình cứ làm theo những gì mình có thôi ha. Đó, Diễm có 3 cái túi vậy, mình cắt ra. Diễm dùng cái đuôi này thì ở trên đây nó không có ghi là cái đuôi số mấy, nhưng mà Diễm xem thì nó giống như là cái đuôi 1M ha. Rồi bây giờ mình cho 3 cái túi màu chung vào một cái túi lớn ha, rồi mình nặn thôi. Lúc nặn quay phim Diễm mới thấy là mình nên chỉnh cái túi nặn cho nó đứng hơn ha. Tại Diễm để hơi nghiêng thì Diễm thấy khi mà cái cây thông mình nặn nó hơi bị nghiêng nè. Và nếu mà mình thích tạo hình này á, mình có thể vào kênh YouTube Sugar Bean á, chỉ rất là nhiều cách nặn cả ông già Noel nữa, đẹp lắm luôn. Phần lòng trắng còn dư lại mình có thể pha màu hoặc là mình để nguyên như vậy cũng được, rồi mình nặn ra thành từng cái ngôi sao nhỏ. Diễm dùng cái đường trang trí này nè để mình rắc lên cây thông Noel. Cái này thì mình mua ở trong siêu thị là có ha. Diễm sẽ lấy một cái hạt trân châu đó, Diễm cho lên trên đỉnh nè, rồi mình rắc thêm những cái đường màu lên. Vậy là mình xong. Sau khi tạo hình xong hết rồi thì mình mang vào trong lò nướng và mình nướng. Nói nướng chứ thật ra mình sấy đúng hơn. Mình không có cần làm nóng lò trước cũng được. Diễm để ở rãnh giữa của lò nè. Và mình nướng ở nhiệt độ là 100 độ C, 212 độ F trong khoảng thời gian từ 3 tới 4 tiếng. Diễm tạo hình cái này thì nó không có to đó. Vì vậy Diễm thấy Diễm sấy 3 tiếng là nó đã cứng rất là khô rồi. Còn nếu mà mình tạo hình nó to hơn thì mình có thể sấy 4 tiếng. Mình nên kiểm tra ha, mình cầm mình thấy nó chắc nè, và ở bên dưới cái đế nó khô á là mình đã sấy đạt. Để Diễm quay gần cho mình xem. Khi mình sấy xong thì màu có thể nó phai một chút, và bên dưới mình thấy nó rất là khô ráo, cầm lên thiệt là nhẹ luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em tận dụng được lòng trắng trứng, làm ra được những chiếc bánh thiệt là đẹp và ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.